your step. Display. Well, ticket. Please be careful and mind your step. Please be careful and mind your step. Kia chứ. Ra đây là ga cuối rồi mà anh chỉ có quay lại thôi. Tưởng mình đi cái tàu bên kia. Không, có đi bến cuối á. Đây là bến cuối anh. À. Này là mình thôi.
nhưng em phải đây. Chào mừng quý khách đến với chuyến tàu điện Cát Linh Hà Đông đi từ ga Cát Linh đến ga Yên Nghĩa. Ga tiếp theo là ga La Thành. Xin quý khách ổn định vị trí và không dựa vào cửa đầu. Quý khách xuống ga La Thành chuẩn bị sẵn sàng. Xin cảm ơn. Welcome to Cát Linh Station Urban Railway. Đã đến ga La Thành, cửa xuống bên phải hướng tàu chạy. Xin cảm ơn. We are arriving at Cát Linh Station. The access on the right side of the train is
Khách kiểm tra quán ấn hạn. Chào đón quý hành khách đã đến ga Yên Nghĩa. Vui lòng một chút trên sau, cửa tàu sắp đóng, xin hãy cẩn thận. Welcome to Yên Nghĩa Station. Please allow passengers to get off first. The door is about to close. Beware of pigeons. Please be careful and mind your step. Hãy cẩn thận và lưu ý bước chân. Please be careful and mark your step. Please be careful and mark your step. No smoking at Vành Đai Station. Thẻ phúc lợi. Hãy cẩn thận và lưu ý bước chân. Please be careful and mind your step.